chọn chiếc thuyền mà bạn thích. Du thuyền, thuyền buồm bằng gỗ, thuyền rồng. Chúng ta cùng trang trí thuyền nhé. Xin chào. Kiki à, bạn có thể chuyển chiếc hộp bảo vật này tới cho mèo con được không? Nhất định tớ sẽ chuyển cho. Hãy đi cẩn thận nhé. Nhất định phải mang tới cho các bạn ấy trước khi mặt trời lặn. Mưa rông đấy, thuyền sẽ bị lật mất thôi. Chèo thuyền thật giỏi, đây là món quà dành cho bạn. Tiến lên, sắp đến đích rồi. Tuyệt đối, bạn không được thể giúp tớ không? Cố lên. Voi con ơi, có chuyện gì vậy? Tớ quên đường rồi, hãy dẫn tớ về nhà được không? Đương nhiên rồi, lên đây nào. Không còn xa nữa, cố lên. Không còn xa nữa, cố lên. Tớ về đến nhà rồi. Cảm ơn đã dẫn tớ về nhà. Chào mừng, chào mừng. Đây là món quà mà tớ dành tặng bạn. Đi cẩn thận nhé. Tiến lên. Tuyệt đối không được bỏ cuộc, cố lên. Victor ơi, có chuyện gì vậy? Để tớ giúp nào. Đồ của tớ bị rơi hết xuống biển rồi, hãy vớt lên cho tớ được không? Đừng lo, hãy giao cho tớ. Victor ơi, các món quà được vớt lên hết rồi. Cảm ơn đã tìm cho tớ, đây là món quà của tớ. Kiki à, hãy giúp tớ với. Hàm mã ơi, có chuyện gì vậy? Thuyền bị hỏng rồi, bạn có thể chuyển hũ mật ong này tới cho bạn gấu được không? Đừng lo, hãy giao cho tớ. Đi cẩn thận nhé. Tiến lên. Tiến lên. Cứu tôi với. Đừng lo, tớ sẽ giúp một tay. Cứu tôi với.
Không còn xa nữa, cố lên. Không còn xa nữa, cố lên. Tại bạn mà cá chạy hết rồi, tôi sẽ giúp bạn bắt cá. Thật ác. Cảm ơn. Ôi, ôi, ồ, ôi, ôi, ồ, ôi, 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 ồ, ôi, ôi, Bạn bắt cá giỏi. Hãy nhận món quà là nhãn rán này nhé. Wow, đây chính là con cá tớ muốn bắt. Wow, cá to quá. Đây là món quà của tớ. Đi cẩn thận nhé. Nhất định phải mang tới cho các bạn ấy trước khi mặt trời lặn. Tuyệt đối không được bỏ cuộc. Cố lên. Chào gấu con. Đây là hũ mật ong mà Hà đã chuyển cho bạn. Cảm ơn bạn đã mang mật ong tới đây. Đây là quà tặng bạn. Đi cẩn thận nha. Chào Kiki, chào mèo con. Đây là chiếc hộp bảo vật của bạn. Cảm ơn bạn đã mang chiếc hộp bảo vật về đây. Chào mừng, chào mừng. Đây là món quà mà tớ dành tặng bạn. Hãy trang trí lâu đài thật đẹp cho tớ. Nhìn này, ngôi nhà của tớ đang lấp lánh trông thật là đẹp.